Death is like the wind, always by my side. The swords poor company for a long road. My honor left a long time ago. Hasagi! Chào mừng toàn thể anh em đã đến hoặc là quay trở lại với Trà Đa Dạng. Và xem xong đoạn video vừa rồi chắc anh em cũng đoán được nhân vật chính trong Sekicap của chúng ta lần này là gì rồi đúng không? Vâng, chính xác, đó chính là Sekicap Blue Samurai. Đùa đấy, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay không phải là một samurai fake như này được, mà là một samurai chính hiệu anh em ạ. Còn set fake này thì biến. Và đây mới là nhân vật chính của chúng ta anh em ạ. Akko Red and Blue Samurai. Nice. Và cũng phải rất là lâu rồi mình mới có cảm giác hào hứng như vậy khi mà mở hộp và trên tay một set keycap anh em ạ. Có thể nói đây là một trong những set keycap xịn nhất, đẹp nhất và đỉnh nhất mà Akko từng tạo ra. Vậy anh em chúng ta cùng xem cụ tỷ em nó có những gì nhá. Let's go. Và đầu tiên vẫn là phần mở hộp và tản mạn nhé anh em. Chúng ta có thể thấy là Red and Blue Samurai được đựng trong một chiếc hộp bằng bìa rất là to như này. Và chiếc hộp bìa này có hai tông màu chủ đạo là Blue và Red. Red này là kiểu đỏ nâu nha anh em, rất là trầm và đẹp. Ok, phía mặt trên của chiếc hộp chúng ta thấy là có in một cái background hình set keycap Red and Blue Samurai. Nó khá là trầm, không được nổi bật, hấp dẫn và no mắt như set Akko Carbon Retro. Nhưng mà ngược lại, nó lại rất là ngầu lòi, rất là đúng chất samurai anh em ạ. Ok, phía bên dưới này chúng ta có logo của Akko được in mạ vàng khá là lung linh và đẹp. Phía bên góc phải này chúng ta cũng có cái thông tin về set keycap ISR Profile chất liệu PVD Double Shot. Phía mặt bên này chúng ta có in cái thông tin tên của set keycap Red and Blue Samurai. Và phía mặt dưới chúng ta cũng thấy một cái thiết kế kiểu close up băng lửa anh em ạ. Một đường chéo chia làm hai, một nửa đỏ, một nửa còn lại là xanh. Và phía ở đây chúng ta có một số thông tin về set keycap cũng như là thông tin của Akko. Ok, giờ thì chúng ta cùng mở hộp ngay vào luôn thôi nào. Wow. Trong hộp lại có hộp anh em ạ. Điều dã man. Chúng ta sẽ mở cái hộp màu đỏ này ra trước nhá. Hộp màu đỏ nhỏ hơn mở trước. Wow, ở đây chúng ta sẽ có một cái túi ni lông đựng các cái hàng keycap của ký tự alpha này và ký tự số luôn. Rất là đẹp anh em ạ. Cái màu đỏ nâu tông trầm này nó đúng kiểu cái màu đỏ của cái chiếc hộp này luôn anh em nhé. Nhìn ngầu lòi. Husky. Chất đấy. Để qua một bên này anh em nhé. Chúng ta tiếp tục đến cái hộp màu xanh nào. Wow. Trong chiếc hộp màu xanh chúng ta lại có một chiếc hộp nhựa đựng trong một cái túi ni lông. Và cái hộp nhựa này đúng kiểu phong cách vali giống hệt như set Akko Carbon Retro anh em ạ. Có lẽ đây là phong cách đóng hộp đặc trưng của Akko dành cho các cái set keycap anh em nhé. Rất đẹp và chắc chắn. Bóc tem thôi nào. Wow. Ây da. Đã. Ở cái bản Red and Blue Samurai này chúng ta có thêm một cái miếng PE để chắn giữa hai cái mặt của keycap, giúp cho cái keycap nó đỡ cọ sát vào nhau, tránh xước anh em ạ. Rất là cẩn thận. Và phụ kiện thì chúng ta sẽ có một cái key puller. Và đây cái set chính của chúng ta gồm có toàn bộ các cái phím dành cho layout chính. Ngoài ra chúng ta sẽ được bonus thêm các cái keycap khác cho các cái layout kiểu dị anh em ạ. Phím số cho bàn phím full size rất là đầy đủ. Hai loại phím mũi tên. Chắc chắn đây sẽ là một set keycap mà anh em có thể chơi với mọi loại layout anh em nhé. Nhiều phím dã man. Ok. Và anh em có thể thấy chất lượng của set keycap này. Ui, nhìn nó no mắt, đều chăn chát. Xếp hàng kiểu như quân đội của Napoleon, thẳng tắp. Và anh em có thể thấy luôn là cái set keycap kiểu ISR Profile của Akko này thì nó cũng khá là cao. Nó cao hơn OEM Profile nhưng mà lại thấp hơn SR Profile một chút. Vẫn là kiểu layout theo hình vòng cung. Và cái keycap được làm theo cấu trúc vòm. Nhìn rất đẹp và no mắt. Kiểu nó cứ múp nhìn là muốn làm fan MU luôn anh em ạ. Mà Việt Nam thì fan MU quá là đông đúng không anh em? Ok, giờ thì chúng ta sẽ review chi tiết từng cái keycap nhé. Chứng tỏ cái hàm lượng PPT cũng khá là cao đấy. Và anh em có thể thấy là Akko làm keycap ngày càng hoàn thiện, ngày càng tốt anh em ạ. Cái phần chỗ kết thúc khuôn đúc này hiện giờ nó chỉ bị rất là nhẹ ở đây, ba cái vệt cực kỳ là nhẹ, gần như là không đáng kể. Đây cái keycap này cái phần kết thúc còn hoàn thiện hơn, nhưng mà Akko vẫn chưa khắc phục được hết các cái lỗi kiểu chân stem này anh em ạ. Nhưng mà mình kiểm tra thì có lẽ các cái keycap bị lỗi chân stem đã ít hơn. Và anh em có thể thấy là độ dày của keycap Akko làm sẽ là khoảng 1,5 mm. Bề mặt được làm kiểu nhám mịn. Thiết kế keycap kiểu khuôn vòm mập múp rất là đã. Và cái bề mặt phía trên được làm khá là vuông vức, rộng rãi và thoải mái. Chất lượng in double shot thì sắc nét đẹp thôi rồi anh em ạ.
Và anh em có thể quan sát thấy là cái phông của set Red and Blue Samurai này cực kỳ là phê. Và đối với mỗi chiếc keycap thì ở phía góc dưới bên phải này chúng ta sẽ có in thêm các cái ký tự kanji, làm cho cái set keycap này mang đậm thêm phong cách Nhật Bản, cũng như là cho chúng ta cảm giác nó samurai hơn này anh em ạ. Yasuo. Ok, giờ chúng ta sẽ lắp vào bàn phím để trải nghiệm một chút, cũng như là so sánh cái âm do cái set keycap này tạo ra so với các cái set keycap kiểu cherry profile nó sẽ khác nhau như thế nào nhé. Let's go. Ok, giờ là giây phút chúng ta sẽ so sánh thử Yasuo xịn và Yasuo fake nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ so sánh cái staff trước nhé. Tiếp theo sẽ là staff được gắn keycap của Ako Red and Blue Samurai. Giờ chúng ta sẽ thử đến phím thường nhé anh em. Ok, giờ thì chúng ta sẽ lắp toàn bộ cái set keycap này vào để cùng nhau sao test nhé. Let's go. Ok, sau khi nghe sao test cũng như là so sánh với cái bộ keycap cũ thì anh em có thấy có sự khác biệt ở đây không? Cái chất âm do cái set Ako Red and Blue Samurai này nó mang lại thực sự khá là ấn tượng. Âm thanh của toàn bộ bàn phím trở nên sâu hơn, to hơn và trầm hơn một chút, cũng như là cái âm nảy lên nó trở nên gọn, tròn và mượt hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì cái trải nghiệm khi mà gõ phím, thứ nhất là nó sẽ không bị cấn hay là lạ tay, vì set này nó không quá cao như là SA Profile nên là chúng ta không cần cái tay gõ vẫn thoải mái. Thứ hai nữa là mình cảm thấy cái cảm giác di tay cũng như là tìm thấy các cái vị trí của các cái phím bấm trở nên dễ dàng hơn và ít bị sai hơn. Và cái bề mặt nhám mịn đặc trưng của Ako này khi sờ vào cũng khá là thích, nhưng mà mình cũng chưa rõ được là làm nhám mịn này thì nó có dễ bị bóng keycap không. Và hy vọng là với cái chất liệu PPT Double Shot thì cái việc bóng keycap nó sẽ không còn là vấn đề nữa, cơ mà cứ phải dùng khoảng vài tháng đến một năm xem sao đã anh em ạ. Ok, trên đây là những trải nghiệm, cảm nhận cũng như là đánh giá của Trà Đá Dạo về set Ako Red and Blue Samurai. Còn ý kiến của anh em như thế nào? Comment xuống bên dưới chúng ta cùng nhau trao đổi và thảo luận nhé. Video lần này của Trà Đá Dạo xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại tất cả anh em trong các video lần sau. Thank you. Aserio! Choryon! Face the wind! Soryegeddon!